Chào mừng đến với bài phân tích hôm nay. Chắc hẳn ai trong chúng ta cũng từng có lúc đang lướt web vô cùng mượt mà thì bùm, đâm sầm ngay vào một bức tường kỹ thuật số lạnh ngắt, đúng không nhỉ? Chắc chắn là có rồi. Vậy nên hôm nay chúng ta có một nhiệm vụ cực kỳ thú vị và cũng không kém phần kịch tính, đó là đi giải phẫu một lời từ chối. Chúng ta sẽ cùng nhau tháo dỡ một chướng ngại vật kỹ thuật số siêu ngắn gọn, chỉ vòn vẹn 3 dòng chữ thôi, nhưng lại mang một sức mạnh tuyệt đối. Thực ra, đây không chỉ là một lỗi hệ thống đơn thuần đâu, nó là cả một thông điệp cần được giải mã đấy. Nào, hãy cùng đi sâu vào vấn đề này, chỉ vài ký tự thôi, cực kỳ ngắn gọn và dứt khoát đến phũ phàng. Đáng kinh ngạc là toàn bộ tài liệu nguồn cốt lõi mà chúng ta xem xét ngày hôm nay thực chất chỉ có vậy. Sự tối giản đến mức kinh ngạc của nó thực sự khiến người ta phải chứng lại một nhịp để suy ngẫm. Không hề có một lời giải thích dài dòng hay thảo mai nào, cũng chẳng có biểu tượng mặt mếu thân thiện nào cả. Chỉ là một dòng thông báo khô khốc, trình in trên nền trắng. Nó tĩnh lặng thật đấy, nhưng âm thanh từ chối mà nó phát ra thì lại chói tai vô cùng. Đây chính xác là cái mà chúng ta vẫn hay gọi là một ngõ cụt kỹ thuật số. Cứ thử tưởng tượng chúng ta đang vô cùng hào hứng, nhấp vào một đường link, mong chờ được đọc một bài báo hay, một kho dữ liệu xịn sò hay một không gian mạng nhộn nhịp nào đó. Thế nhưng, thay vì một lối vào rộng mở chào đón, chúng ta lại đập thẳng mặt vào một bức tường gạch không thể nào xuyên xuyến. Cần phải nói rõ, đây không phải là lỗi rớt mạng hay cáp quang của vấn đề đâu nhá. Đây là một sự khước từ có chủ đích. Hệ thống vẫn đang hoạt động trơn tru, hoàn hảo, chỉ có điều nó đang dõng dạc nói chữ không mà thôi. Và điều này minh họa một cách tuyệt vời sự tương phản đầy mỉa ma trong trải nghiệm lướt web thường ngày của chúng ta. Một bên là sự kỳ vọng to lớn về một kết nối thành công, niềm nở và tràn ngập thông tin mà Internet luôn hứa hẹn. Còn bên kia, chính là thực tại phũ phàng thù địch của văn bản nguồn 403 Forbidden này đây. Cứ như thể chúng ta diện bộ đồ lộng lẫy nhất để đi dự tiệc, tới nơi thì bị gã bảo vệ to con lạnh lùng chặn đứng ngay trước cửa mà chẳng thèm giải thích lấy nửa lời. Chính sự ngắn gọn của văn bản này lại là vũ khí sắc bén nhất của nó. Nếu chúng ta thử nhìn nhận thông báo này không chỉ là một trục trặc kỹ thuật mà xem nó như một tác phẩm thơ ca tối giản chẳng hạn, chúng ta sẽ thấy nó đòi hỏi phải được bóc tách qua từng lớp ý nghĩa. Nó hệt như một bài thơ hai cụ của thế giới mạng vậy. Mỗi ký tự, mỗi con số trong tài liệu này đều được lựa chọn với một mục đích rõ ràng và duy nhất, không có bất cứ một chi tiết thừa thãi nào. Vậy thì hãy cùng bắt đầu bóc tách từng lớp vỏ của thông điệp vừa ngắn gọn lại vừa mang đầy quyền lực này nhé. Đầu tiên, chúng ta có phần số học 403. Trong cái ngôn ngữ khô khan của giao thức máy tính, con số này mang một tính quyết định tuyệt đối về mặt toán học. Nó không hề giống như cái lỗi 404 quen thuộc mang nghĩa không tìm thấy, nơi mà trang web có thể chỉ đang đi lạc hay bị rời đi đâu đó. Không, 403 là sự từ chối quyền truy cập ở mức độ cơ bản nhất. Nó mang màu sắc của một sự khước từ đậm chất điện ảnh, một bản án đanh thép từ hệ thống. Con số này như đang dõng dạc tuyên bố: tôi hiểu chính xác yêu cầu vừa được gửi đến là gì, nhưng tôi dứt khoát từ chối thực hiện nó. Bỏ lại những con số vô hồn của giao thức mạng ở phía sau, chúng ta tiếp tục đối mặt với một từ ngữ mang sức nặng khủng khiếp cả về mặt ngôn ngữ học lẫn cảm xúc. Từ này không đơn thuần chỉ là một chỉ thị kỹ thuật khổ khàn nữa mà nó đánh thẳng vào tâm lý con người. Nó khoác lên mình một sắc thái cực kỳ nghiêm trọng, chứa đựng một sự đe dọa vô hình nào đó lơ lửng trong không trung. Bây giờ, điều thực sự thú vị ở đây là việc sử dụng từ forbidden, có nghĩa là bị cấm. Trong một môi trường kỹ thuật số vốn luôn vô trùng, trung lập và luôn đề cao tính kết nối, thì việc dùng một từ ngữ mang đầy âm hưởng cổ kính, nghe như từ thời Trung Cổ thế này thực sự tạo ra một cú sốc lớn. Forbidden biểu thị một sự cấm đoán tuyệt đối. Một ranh giới khắc nghiệt không thể vượt qua, không chừa lại dù chỉ 1 mm khoảng trống nào cho việc cò kè bớt một thêm hai hay thỏa hiệp. Tài liệu này không hề nói là lịch sự kiểu xin vui lòng quay lại sau hay bạn chưa được cấp quyền. Nó chỉ buông đúng một chữ, cấm. Một lệnh cấm mang tính tuyệt đối. Đi qua dòng tiêu đề căng thẳng đó, chúng ta tiến đến dòng cuối cùng trong tài hiệu nguồn. Đây chính là lúc mọi thứ trở nên cụ thể hơn bao giờ hết, là lúc danh tính thực sự được hé lộ. Cái tên viết thường, nằm im lìm ở cuối văn bản, chính là thực thể đứng ra nhận trách nhiệm cho toàn bộ sự ngăn chặn nãy giờ. Nó hệt như một chữ ký sắc lạnh dưới một bản án, tiết lộ kẻ đang nắm giữ chiếc chìa khóa của cánh cửa mà chúng ta đang tuyệt vọng cố gắng mở ra. Và chữ ký đó chính là Engines. Về mặt kỹ thuật, đây là phần mềm máy trụ web đang đóng vai trò như một người gác cổng thầm lặng nhưng không bao giờ biết nhưỡng bộ là gì. Mọi người để ý mà xem. Việc chữ Engines được viết hoàn toàn bằng chữ thường, đặt khiêm tốn ở tít dưới cùng, lại càng làm tăng thêm cái vẻ lạnh lùng của quyền uy tự động hóa. Nó chẳng cần phải viết hoa để gây sự chú ý, cũng chẳng cần phóng to phông chữ. Bởi vì sao? Bởi vì nó đã nắm toàn quyền kiểm soát trong tay rồi. Nó chính là kẻ đã lạnh lùng soạn thảo, ký tên vào bức thư từ chối kỹ thuật số này và thẳng tay ném nó vào mặt chúng ta. Nào, hãy cùng chuyển sang xem điều này được xây dựng như thế nào ở phía sau hậu trưởng nhé.
Thực chất, ẩn sau cái giao diện tĩnh lặng kia là cả một vũ điệu kỹ thuật số diễn ra chớp nhoáng gồm 3 bước. Bước 1, một yêu cầu truy cập được phóng vào không gian mạng do dẫm tìm đến cánh cửa máy chủ. Bước 2, người gác cổng Nginx ngay lập tức chộp lấy yêu cầu đó, kiểm tra thẻ căn cước, soi xét giấy phép và các quy tắc phân quyền đã được lập chỉnh cứng ngắc. Và cuối cùng, bước 3, đánh giá hoàn tất, quyền truy cập bị chặn đứng ngay lập tức. Kết quả của toàn bộ quá trình đó chính là đoạn văn bản ngắn cùn mà chúng ta đang thấy. Thế nhưng có một sự thật là dù chúng ta có phân tích sâu sắc đến đâu, dù có mổ xẻ từng từ từng chữ cái một trong cái đoạn văn bản này, thì cuối cùng chúng ta vẫn phải đối diện với một thực tại duy nhất, đó là phán quyết cuối cùng. Cánh cổng kỹ thuật số đó vẫn đóng im ỉm. Việc phân tích nãy giờ không hề hô biến ra cho chúng ta chiếc chìa khóa thần kỳ nào cả. Nó chỉ giúp chúng ta hiểu rõ hơn hình dáng của cái ổ khóa và sự kiên quyết đến tàn nhẫn của kẻ gác cổng mà thôi. Nỗ lực kết nối đã hoàn toàn thất bại. Vì vậy, điểm mấu chốt cực kỳ quan trọng ở đây là toàn bộ thông điệp đồ sộ này, toàn bộ sự từ chối đầy quyền lực này được gói gọn vừa khít trong đúng 3 yếu tố cơ bản. Thứ nhất, mã số kỹ thuật lạnh lùng 403. Thứ hai, phán quyết tuyệt đối không khoan nhượng Forbidden. Và thứ ba, tên của máy chủ thực thi lệnh NGX. Chỉ với 3 yếu tố cốt lõi này, sự kết nối đã bị cắt đứt một cách hoàn hảo, trọn vẹn và không thể nào lay chuyển. Đúng là một kiệt tác thực sự của sự tối giản. Nhưng điều động lại sau cùng, khi chúng ta đứng chôn chân trước cánh cửa đóng kín này, không phải là sự bực dọc hay thất vọng, mà lại là một sự tò mò đến tột độ. Khi một hệ thống phải dùng đến một lệnh cấm tuyệt đối, khi một người gác cổng lạnh lùng xuất hiện chỉ để buông một chữ không dứt khoát, thì chúng ta không thể nào không tự hỏi, rốt cuộc thì có cái bí mật gì đang nằm ở phía bên kia bức tường đó? Chính xác thì máy chủ này đang bảo vệ những thông tin gì mà phải gắt gao đến vậy? Đó là một câu hỏi lớn bị bỏ ngỏ, và có lẽ chúng ta sẽ chẳng bao giờ biết được đáp án. Cảm ơn mọi người đã đồng hành cùng bài phân tích vô cùng thú vị ngày hôm nay.